Cắt xong. Ôi anh ơi nhìn mặt to đấy. Em đang định cắt ngắn á, chắc là ngang vai tầm này luôn ấy. Bởi vì em muốn hiền ấy. Rồi, xinh gái này. Nó như này ạ. Ngắn hẳn như này. Vâng, cũng hơi tiếc nhưng mà em cắt thế luôn. Anh cũng hơi tiếc cho em đấy. Nghĩ kỹ không đây? Nghĩ 1 năm rồi ạ. Tóc này em nuôi từ lớp 9 rồi. Thế bây em lớp mấy? Em lớp 12. Lớp 12 á? Vâng. Nhìn em lớn quá. Vâng, anh không nghĩ thế đúng không? Em mới chủ kỳ yếu xong ấy. Mình sẽ cắt cái form đấy đi, cắt bằng này cho trẻ hơn. Cái dập này của em nó cũng dài rồi, nó dài đúng đến cái đoạn mình phải duỗi dập này. Tóc ngắn thế thì có sợ mặt to không anh nhỉ? Không sợ, mặt em không to đâu. Em cắt ngắn như thế tí anh chia ngôi lệch thêm cho em một chút thì nhìn nó hợp luôn. Bằng hay em thích kiểu hơi ôm cùng? Không, bằng luôn ạ. Bằng đét luôn gì? Vâng. Kiểu thay đổi 180 độ đúng không? Vâng. Sướng nhá. Ôi anh nhìn mặt to ấy. To thật đấy. Của em xong rồi đấy, thôi đi về đi. Em không đùa với anh đâu mà nhìn lạ rồi đấy. Ui, trông như kiểu trẻ con ấy. Đang cắt để làm người lớn đúng không? Vâng, em cũng kiểu trông nó già dặn một tí, chắc không nhìn nó lạ lắm. With your cold